Đây đều là những chân phẩm chúng tôi khai quật được gần đây. Từ khi nào ngay cả loại quy mô này cũng có thể gọi là khách quý vậy? Tôi thấy cổ tiên các của các người càng ngày càng sa sút. Hỗn sự, Tạ Phi. Cổ tiên các chúng tôi làm việc, khi nào đến lượt Tạ gia các người khoa tay múa chân? Cổ tiên các, nếu là trước kia tôi còn có thể tôn trọng các người một chút, nhưng bây giờ cổ tiên các tự xưng là nơi sưu tầm đồ cổ hàng đầu cả nước, ngay cả một món bảo vật gia hồn cũng không lấy ra được, còn phải dựa vào những thứ không minh bạch để duy trì sinh kế, còn xứng đáng gọi là cổ tiên các sao? Cậu, những món đồ sưu tầm này của chúng tôi có món nào mà không sạch sẽ, không có nguồn gốc chứ? Tạ Phi, tôi thấy cậu không phải đến tham quan mà là cố ý đến phá rối phải không? Đúng vậy, hôm nay tôi chính là đến phá đám. Cô cắn ta đi. Đây là túi thơm bạc mạ vàng. Cậu lấy từ đâu ra vậy? Tôi là thương nhân. Đồ của thương nhân đương nhiên là dùng tiền mua về rồi. Hơn nữa thứ này còn là thứ được chọn ra từ những đồ đào được ở cổ tiên các của các người. Thứ này của tôi, so với những món đồ trưng bày này của các người, ai hơn ai một bậc đây. Cái gì? Thứ này tôi đã nhờ giáo sư Hứa của Đại học Đế Đô nghiên cứu qua rồi, là đồ thật. Cô còn gì muốn nói không, Dương tiểu thư? Giáo sư Hứa, món đồ quả thực là hàng thật. Tạ Phi, rốt cuộc cậu muốn làm gì? Tạ gia chúng tôi là nhờ vào ngành sản xuất mà phát đạt, thỉnh thoảng cũng sẽ chơi những món đồ cổ này. Nếu Tạ gia và cổ tiên các cùng nhau liên thủ mạnh mẽ, thì địa vị của cổ tiên các người nhất định sẽ vượt xa hơn bây giờ. Cậu muốn hợp tác thế nào? Hợp tác rất đơn giản, chỉ cần cô gả cho tôi. Chuyện hợp tác chỉ cần một lời nói của tôi là được. Tạ Phi, cậu nằm mơ đi. Tôi có ngủm cũng không gả cho loại người như cậu đâu. Vậy hôm nay tôi sẽ làm to chuyện này lên. Tôi nghĩ với thực lực của Tạ gia, bồi dưỡng thêm một cổ tiên các nữa cũng chỉ là chuyện nhỏ mà thôi. Cậu chẳng qua chỉ là một món đồ giả mà thôi. Mày không nói lời nào, không ai coi mày là người câm đâu. Không có kiến thức còn ra đây giả vờ cái gì? Ta thấy người không có kiến thức là cậu mới đúng. Túi thơm bạc mạ vàng thật sự, sau khi Đường Huyền Tông tặng cho Dương Ngọc Hoàn, đã sớm bị người ta trộm đi rồi. Còn cái này của Dương Ngọc Hoàn là sau này tìm người làm lại. Tôi chưa từng nghe nói trong sử sách có ghi chép chuyện này. Tôi thấy là các người tự mình bịa đặt ra, nói cứ như thật vậy. Dương Mị, tên ngốc này cô mời từ đâu đến vậy? Này, nói ai là tên ngốc đấy? Cái thứ này của anh, nếu không có vấn đề gì, anh vội cái gì? Cô lại là kẻ nào đây? Sao không có chút tố chất nào vậy? Lão nương ngồi không đổi họ, đứng không đổi tên. Lão nương là bang chủ Thanh Long hội, Giang Dĩ Hàn. Thời đại nào rồi mà còn chơi cái trò kéo bè kéo cánh đó nữa? Tôi thấy ngươi là cô của cái bang đúng không? Cái xe ba bánh ở cửa là của ai vậy? Mau rời đi, chắn đường rồi. Là của tôi. Cô ta đúng là ăn mày thật. Dương Mị, cô tìm người ở đâu ra vậy? Nếu chuyện này mà đồn ra ngoài, danh tiếng của cổ tiên các sẽ bị hủy hoại hết. Ít nói nhảm đi, lời cô ấy vừa nói cũng không sai. Là thật hay giả? Cậu có dám giám định cho bọn ta xem không? Giám định thì giám định, tôi có gì mà phải sợ. Tô tiên sinh, Dương Mị có một thỉnh cầu không phải phép. Cô muốn ta giúp cô giám định đúng không? Đúng vậy, tôi nghĩ với kiến thức và năng lực của Tô tiên sinh, chắc chắn sẽ ổn thỏa hơn chúng tôi nhiều. Chẳng lẽ cô không sợ ta sẽ làm hỏng danh tiếng của cổ tiên các sao? Tôi tin Tô tiên sinh, cho dù có xảy ra vấn đề gì, cũng do một mình cổ tiên các chúng tôi gánh chịu. Được, ta sẽ không làm cô thất vọng. Dương Mị, cô sẽ không đặt hy vọng lên cái tên nhà quê này đấy chứ? Tôi nói cho cô biết, cái kiểu bịa đặt lung tung này ở chỗ tôi hoàn toàn không có tác dụng. Ai nói ta bịa đặt lung tung? Đồ này của cậu là đồ giả thì chính là đồ giả. Tiểu tử, mày gan đấy. Nếu mày nói đồ của tao là giả, vậy thì hôm nay mày phải cho tao một lý do thuyết phục. Bằng không, hôm nay mày đừng hòng bước ra khỏi cửa này. Cho hắn xem đi. Không cần cho ta xem, chính ông có thể giám định ra được. Nó thật sự là đồ giả. Thật là nực cười. Lão phu sống ngần ấy năm, giám định bảo vật mà không cần nhìn, đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy. Cậu còn bảo tôi tự xem, thế sao cậu không bảo tôi tự nói? Nó là giả đi. Túi thơm bạc mạ vàng là món quà mà Đường Huyền Tông tặng cho Dương Ngọc Hoàn.
Vào thời điểm đó, tượng trưng cho tình yêu đẹp đẽ của hai người, cũng càng làm nổi bật văn hóa phồn thịnh của triều Đường. Nhưng quá nổi bật sẽ bị người khác nhòm ngó. Người thổ phồn lúc bấy giờ chính vì để phá hoại sự phồn thịnh này mà âm thầm đánh cắp chiếc túi thơm bạc mạ vàng ban đầu đi. Bịa chuyện mà cũng bịa đầy đủ vết nhỉ. Đồ nhà quê, chuyện không được ghi chép lại. Mày dựa vào đâu mà nói? Chuyện này đã xảy ra trong lịch sử. Lịch sử đó là đối với các người. Đối với ta chỉ là một đoạn ký ức mà thôi. Tao ghét nhất loại ngu ngốc như mày. Mày nói đi, đồ của tao giả chỗ nào? Thế sau đó thì sao? Sau khi Dương Ngọc Hoàn phát hiện túi thơm bị mất cắp, liền nhờ người làm giả một cái. Dương Ngọc Hoàn vốn tưởng rằng chuyện này kín kẽ không tì vết, nhưng vẫn bị Đường Huyền Tông phát hiện. Trong trận loạn lớn đó, đến đây, Dương Quý Phi ngủm dưới tay Đường Huyền Tông. Ai học lịch sử đều biết, năm xưa Dương Quý Phi là bị loạn quân chém mất mạng. Sao có thể là Đường Huyền Tông ép được? Mày có đọc sách không vậy? Cổ vật đều có đồ giả. Lẽ nào là cổ vật có ghi chép trong lịch sử không thể là đồ giả sao? Vậy ý của ngài là những cổ vật được ghi chép lại đều là giả? Cũng không hẳn là vậy. Năm xưa Dương Quý Phi không phải ngủm dưới lưỡi đao của loạn quân, mà là bị Đường Huyền Tông ban tử. Nực cười, ngàn vạn năm nay, câu chuyện tình yêu của Đường Huyền Tông và Dương Quý Phi được bao nhiêu người ngưỡng mộ và ca tụng. Cậu lại nói rằng Đường Huyền Tông đã lấy mạng người phụ nữ mình yêu thương nhất. Thật là vô tri. Hơn nữa cậu nói nhiều như vậy, đến giờ vẫn chưa nói rõ. Cái túi thơm bạc mạ vàng của tôi đây, sao lại là đồ giả? Năm xưa Đường Huyền Tông vốn đã bảo vệ được Dương Quý Phi ở trước mặt chúng tướng sĩ, nhưng cuối cùng lại vẫn vì cái túi thơm bạc mạ vàng nhỏ bé này mà mang đến họa sát thân cho Dương Quý Phi. Tại sao? Sau khi Đường Huyền Tông nhìn thấy cái túi thơm này, liền nhận ra đây là đồ giả, sau đó liền xử tử nàng. Vậy Đường Huyền Tông làm sao biết được túi thơm bạc mạ vàng này là giả? Các người mở túi thơm này ra, nhìn là biết ngay. Túi thơm bạc mạ vàng thật sự được cấu tạo từ hai bán cầu, bên trong có chứa hai vòng cơ đồng tâm và một cái lư hương nhỏ. Hiện nay sử liệu cũng có ghi chép. Còn vật thật mà năm xưa Đường Huyền Tông đã tặng, điểm kỳ diệu của nó chính là ở cái túi thơm. Bất kể xoay chuyển thế nào, cái lư hương nhỏ bên trong đều có thể giữ trạng thái nằm ngang. Còn cái mà Dương Quý Phi làm giả thì không làm được điều này, bởi vì cái lư hương nhỏ của nó là cố định. Quả nhiên là cố định. Điều này không thể nào. Tạ Phi, giờ chứng cứ rành rành trước mắt rồi. Tôi thấy cậu vẫn nên mau chóng cất đồ giả vào đi, kẻo tự làm mất mặt mình. Giả thì sao chứ? Giá trị của đồ giả này còn vượt xa món đồ thật không rõ tung tích kia. Cổ tiên các của các người có thể lấy ra thứ gì có giá trị hơn đồ của tôi không? Nếu không lấy ra được, Tạ Phi tôi sẽ đập nát nơi này của Cổ Thiên Các. Ai nói đồ thật không rõ tung tích? Tiểu tử, tao thừa nhận mày biết khá nhiều chuyện, nhưng trong giới cổ vật phải nói chuyện thực tế. Mày sẽ không nói đồ thật đang ở trong tay mày đấy chứ? Thật trùng hợp, đồ thật đúng là đang ở trong tay ta. Đây lẽ nào là cái còn lại? Này tiểu tử, đừng tưởng tùy tiện lấy một món đồ trợ ra là có thể lừa tao. Cái này của mày chỉ là đồ giả thôi. Là giả hay thật, các người tự mình kiểm tra thì sẽ biết thôi. Hôm nay tao sẽ cho mày ngủ một cách rõ ràng. Giáo sư Hứa, ông xem giúp tôi. Nếu thứ này là giả, hôm nay Dương Mị cô phải cho tôi một lời giải thích. Còn nữa, thằng nhóc này hôm nay nhất định phải quỳ xuống cầu xin tôi tha mạng. Tạ Phi, cậu đừng quá đáng. Không sao, hắn muốn tra thì cứ để hắn tra, nhưng nếu là thật thì cậu hãy quỳ xuống, tự tát vào mặt mình 100 cái và xin lỗi Dương tiểu thư. Giáo sư không cần xem đâu, thứ này nhìn cái là biết giả rồi. Nếu là thật thì đã sớm gây chấn động cả nước rồi, không cần thiết phải lãng phí thời gian ở đây với hắn ta nữa. Bây giờ tao đã nóng lòng muốn xem cái dáng vẻ mày quỳ xuống cầu xin tao tha mạng. Không thể nào, điều này tuyệt đối không thể nào. Tô tiên sinh, thứ này cậu lấy từ đâu ra vậy? Sao nào, tra xong chưa? Nhìn kỹ đây, hàng thật đấy.
Đúng là hàng thật rồi. Hàng thật sao lại ở trong tay tên nhà quê như mày được? Túi thơm bạc mạ vàng này, bất kể là chất liệu sử dụng hay kỹ thuật chế tác, đều hoàn toàn phù hợp với ghi chép trong sử sách. Đây chính là thứ mà Đường Huyền Tông năm xưa tặng cho Dương Ngọc Hoàn, là hàng thật đấy. Không thể nào. Một bảo vật như thế này xuất hiện, tại sao lại không có chút tin tức nào vậy? Bảo vật? Cái này chẳng qua chỉ là một món đồ trang trí đẹp mắt thôi. Lúc đó ta đã làm rất nhiều, tặng cho rất nhiều người. Có gì mà phải ngạc nhiên thế? Hắn nói do mình làm ra kia. Tôi đã bảo thứ này là giả mà. Giáo sư, ông đừng để hắn lừa. Cái này, Tô tiên sinh, cậu nói thứ này là do cậu tự tay làm sao? Có thật không vậy? Cái này vốn là do ta tặng cho Đường Huyền Tông. Dương Mị, cô nghe xem hắn ta nói cái gì kia. Tôi còn tưởng cô mời được cao nhân ẩn thế nào chứ. Không ngờ lại là một tên thần kinh trốn ra từ bệnh viện tâm thần. Tôi về rồi. Lại xảy ra chuyện gì vậy? Thằng nhóc, hôm nay tao không có thời gian rảnh để nói nhảm với mày. Dương Mị, hôm nay nếu cô không thể làm tôi hài lòng, còn thằng nhóc này, hôm nay không quỳ xuống xin lỗi, hôm sau tôi sẽ khiến Cổ Tiên Các từ nay biến mất khỏi đế đô. Bảo ta quỳ xuống cầu xin tha mạng sao? E rằng cậu không có phúc hưởng đâu. Tao không có phúc hưởng sao? Mày có biết Tạ gia bọn tao có địa vị thế nào ở đế đô không? Người chống lưng cho bọn tao là Đại Đốc Thương hội và Ngự Thần Điện. Đừng nói là mày, cho dù là Cổ Tiên Các cũng không xứng cho tao để mắt đến. Bảo mày quỳ xuống trước mặt tao là vinh hạnh của mày đấy. Vậy sao? Tạ gia từ khi nào lại có bản lĩnh lớn như vậy? Cha đến rồi. Hóa ra là Dương các chủ. Nghe danh đã lâu, thất kính rồi. Thất kính rồi. Vãn bối Tạ Phi bái kiến Dương lão các chủ. Trong mắt Tạ gia các ngươi, ta thật sự không là gì sao? Dám đến tận cửa làm càn? Đương nhiên là không dám. Tôi chỉ muốn thay Cổ Tiên Các ra mặt dạy dỗ một chút cái thứ không biết điều này thôi. Thằng nhóc này lại dám cầm một món đồ giả, công khai đại diện Cổ Tiên Các ra mặt đấu bảo. Lẽ nào ông muốn nhúng tay vào chuyện của lớp trẻ chúng tôi sao? Ta chỉ là không thể nhìn nổi các cô cậu vì một món đồ ở đây tranh cãi vô nghĩa. Dương các chủ, ông cũng thấy món đồ trong tay tôi mới là đồ thật đúng không? Không, món đồ trong tay cậu là phỏng phẩm. Đồ thật nằm trong tay vị tiên sinh kia. Thật sao? Cái này thật sự là đồ thật sao? Đương nhiên, cái này vốn là đồ ta tặng cho Đường Huyền Tông. Người của đại gia tộc quả nhiên không giống người thường. Mình còn không dám hỗn xược với sư tôn như vậy, không ngờ lại là thật. Tô Giật, rốt cuộc anh là ai? Đây còn không tính là nhúng tay sao? Các người rõ ràng liên kết lại để diễn kịch. Dương lão, ông đã chọn thoái vị an dưỡng tuổi già rồi, thì hãy an tâm hưởng phúc đi. Đừng nói sai lời, đứng sai chỗ, kẻo cuối đời không giữ được tiếng thơm. Cậu quá hỗn láo rồi. Từ trước đến nay chưa từng có ai dám nói chuyện với cha tôi như vậy. Phải biết rằng cha tôi trong giới đồ cổ có danh hiệu Hoàng Kim Đồng. Chỉ cần là đồ cổ, ông ấy nhìn một cái là biết thật giả. Cậu đây là đang nghi ngờ khả năng phán đoán của cha tôi sao? Khả năng của Dương lão, đương nhiên tôi tin. Chỉ là ông ấy lại bao che cho cô thì nhân phẩm. Tạ Phi, lời cậu nói là ý gì? Ý cậu nói cha tôi vì tôi mà nói dối sao? Nhân phẩm của cha tôi ở khắp đế đô ai cũng biết. Đừng nói tôi là con gái ông ấy, bất cứ ai chỉ cần là liên quan đến đầu cổ, cha tôi không thể nói nửa lời giả dối. Đủ rồi. Xem ra Tạ thiếu gia không tin ta. Không phải không tin, chỉ là chuyện này liên quan đến con gái ông, còn có danh tiếng của Cổ Tiên Các, cho nên tôi có nghĩa vụ cảnh cáo các người một tiếng. Lời ông ấy nói không tính, vậy lời bọn ta nói thì sao? Tạ Phi, cậu thật là to gan. Ngô đại nhân, Triệu tổng, hai vị sao lại đến đây? Tôi còn định 2 hôm nữa dành thời gian đến thăm hai vị. Nếu bọn ta không đến hôm nay, cậu chẳng phải sẽ là tung trời lên sao? Cậu dám mượn danh tiếng của bọn ta ở đây làm càn? Tuyệt đối không có chuyện này. Tôi chỉ là gặp phải thằng nhóc danh không biết trời cao đất dày này, thay Cổ Tiên Các ra tay dạy dỗ một chút mà thôi. Là vị đại nhân đó. Đúng vậy, cả đời này tôi không thể quên được khuôn mặt ngài ấy. Dương Mị bái kiến Triệu thúc, bái kiến Ngô điện chủ.
Vãn bối Dương Thiên Chân, Triệu Đại Hải, Ngô Tà, bái kiến Tô tiên sinh. Quỳ xuống rồi. Không ngờ ngay cả điện chủ Ngự Thần Điện cũng quỳ xuống trước sư tổ của mình. Vị sư tổ nhặt được này, mình thật sự phát tài lớn rồi. Sao có thể như vậy? Rốt cuộc thằng nhóc này có lai lịch gì? Không ngờ các ngươi vẫn còn nhớ ta. Nhưng bây giờ người đông mắt tạp. Các ngươi đứng dậy trước đi, ta không muốn quá phô trương. Vâng. Thật sự xin lỗi Tô tiên sinh. Gặp được ngài thật sự quá kích động, nhất thời khó kiềm chế. Lần này ngài giá lâm đế đô, sao không thông báo trước cho chúng tôi? Chúng tôi thật sự đã chậm trễ rồi. Ôi trời, ba lão già này, đây là lần đầu tiên mình thấy bọn họ đối xử với người khác khách khí như vậy. Xem ra Tô giật này có lai lịch không nhỏ. Ta vốn dĩ đến để xử lý một chuyện, nhưng lúc này giải quyết chuyện này trước đã. Cậu nói đúng không? Tạ tổng, vừa nãy là ai nói ta là đồ nhà quê, còn muốn ta quỳ xuống cầu xin tha mạng? Cái gì? Tạ Phi, cậu có biết Tô tiên sinh là ai không hả? Cậu gan thật lớn, quả thực là không biết tốt xấu, còn dám bắt Tô tiên sinh quỳ xuống. Cả thế gian này còn chưa có ai có thể khiến Tô tiên sinh quỳ gối. Ta thấy nhà họ Tạ các ngươi là muốn bị diệt tộc đúng không? Ngô đại nhân, Triệu tổng, tôi chỉ là thấy hắn ở đây bịa đặt lung tung, cho nên mới lên tiếng ngăn cản. Tôi cũng là vì muốn bảo vệ thanh danh của cổ tiên các mà. Cha tôi vừa mới xác nhận vật phẩm trên tay Tô tiên sinh là hàng thật rồi. Cậu lại cố chấp muốn sỉ nhục Tô tiên sinh. Tôi thấy cậu chỉ vì thể diện nhỏ nhoi của mình mà thôi. Ngô đại nhân, Triệu đại nhân, là lỗi của tôi, là tôi không nên cãi lại Tô tiên sinh đó. Ngài là đại nhân không chấp tiểu nhân, xin hãy tha cho nhà họ Tạ chúng tôi đi. Tô tiên sinh, ngài xem chuyện này giải quyết thế nào, ngài mới hài lòng. Nếu đã muốn hợp tác với cổ tiên các như vậy, vậy thì cho cậu ta một cơ hội. Thật sao Tô tiên sinh? Thật. Trước tiên, cậu đầu tư 50 tỷ vào cổ tiên các, không chiếm cổ phần, hơn nữa còn phải đến cổ tiên các quét dọn biển hiệu mỗi tháng, phải tự mình quét dọn. Như vậy chiêu bài của các ngươi mới có thể dựng lên được. Tô tiên sinh, 50 tỷ lại còn không chiếm cổ phần, đây có phải là sao hả? Đường đường là thiếu gia nhà họ Tạ, lẽ nào 50 tỷ cũng không có? Hay là cậu cảm thấy phương án đầu tư của ta có vấn đề gì sao? Không dám, không có ý kiến gì hết. Vậy mỗi tháng? Không được, mỗi tháng thì quá lâu rồi. Mỗi ngày đến quét dọn cổ tiên các được không? Chẳng phải chỉ dọn biển hiệu thôi sao? Bây giờ ta đổi ý rồi, không được sao? Được mà, tất cả tùy vào Tô tiên sinh quyết định. Cảm ơn anh, Tô giật. Bái kiến lão gia. Mọi người ngồi xuống đi. Không ngờ mấy chục năm không gặp, tiểu tử các ngươi vẫn còn nhớ đến ta. Mấy chục năm, sư tổ từ trong bụng mẹ đã quen biết mấy vị này rồi sao? Lão gia, 50 năm trước chính ngài đã cứu mấy người chúng tôi ở dưới đống đổ nát, lại còn tận tình chỉ dạy cho chúng tôi. Ân tình sâu nặng như vậy, làm sao có thể dễ dàng quên đi được? Ân nghĩa của ngài đối với chúng tôi nặng tựa Thái Sơn. Những thành tựu mà chúng tôi đạt được ngày hôm nay, tất cả đều nhờ sự nâng đỡ và ơn bồi dưỡng của lão gia. Nếu ngài không chê, tôi nguyện ý giao toàn bộ cổ tiên các cho ngài, đời đời nguyện làm người hầu của ngài. Cha, đúng vậy, đại đốc thương hội của tôi có được ngày hôm nay cũng là do ngài ban cho. Chỉ cần ngài gật đầu, đại đốc thương hội bất cứ lúc nào cũng có thể đổi chủ. Trong Ngự Thần Điện đều là những huynh đệ cùng tôi vào sinh ra tử. Mặc dù tôi không thể thay họ quyết định, nhưng Ngô Tả tôi nguyện vì lão gia xông pha dầu sôi lửa bỏng, không từ nan. Ôi trời, tiểu tử này lợi hại vậy sao? Đây là lần đầu tiên mình thấy cha cung kính với một người như vậy. Tôi cũng vậy. Xem ra chúng ta đều đã đánh giá thấp anh ta rồi. Tôi theo điện chủ chinh chiến nhiều năm, chưa từng thấy ông ấy khúm núm như vậy bao giờ. Tô giật vậy mà lại khiến những lão già ở đế đô có thể một tay che trời này, tình nguyện từ bỏ những gì đang có. Rốt cuộc còn có chuyện gì mà anh ta không làm được nữa? Các ngươi không cần phải như vậy. Việc chúng ta gặp nhau năm xưa đều là duyên phận. Đối với các ngươi cũng không thể nói là chỉ dạy. Sở dĩ các ngươi có thể đạt được thành tựu ngày hôm nay đều là nhờ vào chính bản thân mình, cho nên các ngươi không cần phải bận tâm. Hôm nay hình như còn thiếu một nhóc nữa, phải không? Bẩm lão gia, vẫn còn một người, chính là Thẩm Thạch Phong của Dược Vương Cốc. Hôm nay ông ấy
đi chữa bệnh cho một đại nhân vật ở đế đô. Với thực lực hiện tại của Dược Vương Cốc, người có thể khiến Thẩm Thạch Phong đích thân ra tay cứu chữa, e rằng không có mấy người đâu. Bẩm lão gia, người mà Thẩm Thạch Phong hôm nay đi cứu chữa chính là bằng hữu của ngài, lão quốc chủ Triệu Trấn Quốc. Trấn Quốc ông ấy thế nào rồi? Chỉ là bệnh cũ tái phát thôi, chắc không có gì đáng ngại. Huống hồ còn có Thạch Phong đích thân ra tay, rất nhanh sẽ không sao nữa. Lão gia, ngài lần này đến đây có phải còn có chuyện gì khác không? Ngài có bất kỳ yêu cầu nào? Mấy lão già chúng tôi đây đều sẽ nghĩa bất dung từ. Nói mới nhớ, ta thật sự có một chuyện muốn hỏi các ngươi một chút. Những thi thể này đều được phát hiện ở phố đầu cổ thiên phủ của các ngươi. Ta nghĩ người thân là các chủ của cổ tiên các không thể không biết những chuyện này chứ. Cha, điều này có đúng không? Hồi bẩm lão gia, đây quả thật là những tử thi được phát hiện ở phố cổ. Cái gì? Nhưng những chuyện này không liên quan gì tới cổ tiên các của chúng tôi. Chúng tôi cũng đã tiến hành điều tra. Vậy ông đã tìm ra được điều gì? Những tử thi này đã xuất hiện gần 1 tháng nay. Lúc đầu chúng tôi chỉ nghĩ đây là một vụ án mạng, sau đó tôi mới phát hiện điều này xảy ra thường xuyên hơn. Mỗi sự ra đi đều rất bi thảm. Cha, tại sao con lại không biết gì về chuyện này? Phố cổ người đông mắt tạp, cha sợ gây ra sự hoảng loạn, sẽ đánh động kẻ thù. Vì vậy nên chuyện này chúng tôi đều biết. Hôm nay đến đây là để cùng với lão Dương điều tra. Sau đó vừa hay tình cờ gặp được lão gia. Tôi tin lão Dương. Hơn nữa xét về tình trạng tử vong của người đã khuất, không phải do người thường làm ra. Tôi tin rằng chuyện này không có liên quan đến lão Dương. Tôi đảm bảo điều đó bằng mạng sống của mình. Nếu họ đã tin tưởng ông như vậy, đương nhiên tôi cũng sẽ không nghi ngờ ông. Cảm ơn sự tin tưởng của ngài. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để điều tra, sẽ không phụ ân tình mà lão gia đã dành cho chúng tôi. Không cần đâu, ông không cần phải tiếp tục điều tra vấn đề này nữa. Sợ là các ông cũng sẽ gặp nguy hiểm. Lão gia, ngài cũng đang điều tra vấn đề này sao? Những thi thể này là các ông xử lý đúng không? Cho đến bây giờ, những thi thể này chúng tôi vẫn đang bảo quản. Đưa ta đi xem. Lão gia, kể từ khi những sự việc này xảy ra, tất cả các tử thi đều được bảo quản ở đây. Thiên địa bất dung tà, chính khí tự hoành hành, lôi pháp trấn yêu linh, ngũ lôi diệt tà quái. Chân ngôn nhất xuất, tà khí tất tiêu, minh đường chính vị, vạn tà bất xâm, lục tự chân ngôn, tiêu tai giải ách. Đừng mà. Tô Giật, cứu tôi. Chỉ chút chuyện này thôi đã khiến cô sợ như vậy sao? Không thể làm đồ đệ của Liễu Trường Phong được đâu. Xin lỗi, Tô tiên sinh, vừa nãy tôi đã vô lễ. Lão gia, vừa rồi là chuyện gì thế? Khuôn mặt thật đáng sợ. Tôi thân là chiến thần, nhưng lại không thể chạm vào nó. Lão gia, lẽ nào đó là kẻ đã sát hại những người này? Vừa nãy là cấm chế mà hung thủ đã phong ấn lên tử thi, ngăn chặn họ không được tái sinh. Vậy nên vừa nãy lão gia ngài là đang giải phong ấn cho họ sao? Đúng. Ta còn nhân tiện điều tra vấn đề này. Phát hiện ra gì rồi sao? Alo. Cái gì? Vương Béo, không phải đã nói 1 tuần nữa sao? 1 tuần sau chúng tôi sẽ trả tiền thuê nhà cho cậu. Đúng vậy. Sao hôm nay cậu còn đến đòi? Cậu đúng là không nói lý lẽ.
Giám đốc Vương. Dì đừng nóng mà. Hôm nay tôi không đến đây để thu tiền thuê nhà. Vậy cậu đến đây để làm gì? Hôm nay tôi đến đây để lấy lại tài sản. Con phố này sau này tôi không cho thuê nữa. Cái gì? Cậu không cho thuê nữa? Thế chúng tôi ở đâu? Các người ở đâu? Thích ở đâu thì ở đó. Dù sao thì hôm nay tất cả các người đều phải cút khỏi đây cho tôi. Không thể nào, Vương Béo. Cậu đừng quên bọn tôi là ai. Cậu nợ tiền của chúng tôi còn chưa trả, còn bảo chúng tôi dọn đi. Không đời nào. Nếu đã như vậy thì xin lỗi nhé. Tôi hỏi các người lần cuối, dọn hay không dọn? Không dọn. Trừ khi cậu trả tiền cho chúng tôi. Nếu không, không đời nào dọn đi. Vương Béo, đây là do cậu nợ chúng tôi. Rất tốt. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Vậy thì đừng trách tôi không nể tình. Đập nát cho tao, khốn kiếp, bọn khốn nạn các người. Làm gì đấy? Vương Béo, cậu sẽ gặp quả báo. Vương Béo, cậu quá vô lý rồi. Lũ sâu bọ trong cống rãnh như các người, tôi đã chướng mắt từ lâu rồi. Lão tử nuốt tiền của các người là vinh hạnh của các người đấy, biết không? Dừng tay. Vương Béo, anh chán sống hả? Đây không phải là Giang tiểu thư sao? Cô trở về có phải hơi muộn rồi không? Vương Béo, anh quên lời hẹn của chúng ta rồi sao? Bây giờ dẫn những người này đến làm gì? Lời hẹn? Lời hẹn đáng giá mấy đồng chứ? Con phố này tôi đã bán cho người khác. Nói cho các người biết, tranh thủ còn sớm. Mau cút khỏi đây đi. Lão tử nếu tâm trạng tốt còn có thể cho các người một ít tiền chuyển nhà. Vương Béo, anh không giữ lời. Không phải đã nói còn một tuần nữa sao? Con phố này trước đây cho các người thuê cùng lắm cũng chỉ mấy chục nghìn tệ. Bây giờ tôi bán cho người khác tăng lên mấy nghìn lần. Mấy nghìn lần đấy. Các người nói xem tôi chọn thế nào? Dựa vào đâu tôi phải giữ lời với các người chứ? Thứ gọi là lời hẹn trước lợi ích tuyệt đối chỉ dùng để lừa gạt bọn các người thôi. Đồ ngu dốt, có biết không? Cho nên đây chính là rắc rối cô đang gặp phải. Đừng nói khoảng thời gian cô đi ra ngoài chỉ tìm được tên nhà quê như này nha. Ôi trời, cô nhìn cái thân hình nhỏ bé của hắn kia. Nếu quá cô đơn thì tìm tôi này, tôi có thể thỏa mãn cô đấy. Mày là một võ giả. Ta đang hỏi cô ấy cho phép cậu xen vào chưa? Thế nào? Cần ta giúp không? Thằng danh, mày dám đánh tao, tao nhất định sẽ khiến mày phải trả giá. Lên cho tao, hôm nay ai bắt được hắn tao thưởng cho 1 triệu. Mày tuyệt đối không phải là một võ giả bình thường. Rốt cuộc mày là ai? Trả lời ta đi, muốn hay không muốn? Tôi muốn. Được, hai vị. Các vị cũng nghe thấy rồi đấy. Ta đã hứa với hội trưởng của các vị rồi. Hôm nay các vị có oan báo oan. Có thù, Tô Giật ta sẽ làm chủ cho các vị. Chàng trai trẻ, cậu thật sự có thể giúp chúng tôi sao? Nhất định có thể. Tao khuyên mày đừng nhúng tay vào chuyện này. Dù mày là một võ giả, nhưng mày có biết người đứng sau tao là ai không? Là Long già ở đế đô đó. Những võ giả như mày, họ muốn bao nhiêu thì có bấy nhiêu. Hơn nữa, tao nói cho mày biết, mảnh đất này là dành cho đại tế tự. Chỉ cần hôm nay mày ngoan ngoãn rút lui, tao không ngại giới thiệu mày với Long gia và đại tế tự đâu. Mày tuyệt đối đừng vì đám rác rưởi này mà hủy hoại tiền đồ của mình. Lại là đại tế tự. Tô tiên sinh, đây là các chủ cổ tiên các Dương Thiên Chân, hội trưởng đại đốc thương hội Triệu Đại Hải. Còn đây là Ngự Thần Điện tại đây. Ai dám bất kính với Tô tiên sinh? Điện chủ Ngự Thần Điện cũng đến rồi. Các người đến rồi. Chúng tôi trên đường gặp chút rắc rối nên chậm trễ, xin lão gia thứ tội. Không ngờ đường đường là đế đô lại có nơi như thế này. Cổ tiên các, Ngự Thần Điện, đây đều là những thế lực hàng đầu ở đế đô đấy. Sao họ lại đến đây? Lẽ nào đây chính là át chủ bài của cậu ấy? Nếu vậy, cậu ấy thật sự có thể giúp chúng ta. Bây giờ đã tin ta có thể giúp các vị chưa? Tin rồi, nhưng chúng tôi chưa từng nghi ngờ Tô tiên sinh mà. Vậy trước tiên nói xem chuyện này là thế nào.
Ban đầu nhóm người chúng tôi không sống ở đây. Trước đây chúng tôi đều có gia đình, có cuộc sống, còn sống trong những căn nhà sạch sẽ. Vậy tại sao lại thành ra thế này? Đều là vì tập đoàn Hoa Long. Tập đoàn Hoa Long. Ban đầu tất cả mọi người ở đây đều vì tin lời ma quỷ của Vương Béo mới mua nhà của tập đoàn Hoa Long. Mọi người đều đem toàn bộ tiền mình có dồn vào việc mua nhà. Nhưng ai ngờ, chưa đầy 1 tháng sau khi khu nhà bán hết vé đặt trước, tập đoàn Hoa Long đã tuyên bố ngừng thi công vô thời hạn đối với khu nhà mới. Ngừng thi công. Vậy mọi người phải làm sao? Đúng vậy. Bây giờ, mọi người không chỉ tiêu hết tất cả tiền tiết kiệm, mà căn nhà đã mua đến giờ vẫn chưa được bàn giao. Bọn họ không chịu giải quyết, mà còn ép bọn tôi phải vay nợ. Bây giờ mỗi người mỗi tháng không chỉ phải trả tiền lãi cao ngất, mà còn phải gánh tiền thuê nhà và chi phí sinh hoạt. Đối với những người bình thường như chúng tôi, căn bản không thể tiếp tục được nữa. Nhưng bây giờ tên Vương Béo này lại còn muốn tước đoạt cả chút hy vọng cuối cùng này của chúng tôi. Ôi trời, đây chẳng phải là lừa người sao? Không ngờ đường đường là Long gia, vậy mà lại làm ra chuyện bẩn thỉu như thế này. Đúng rồi, lẽ nào các người chưa từng nghĩ đến việc phản kháng sao? Sao lại không? Tìm Vương Béo thương lượng hết lần này đến lần khác, nhưng đổi lại là sự thờ ơ, vô trách nhiệm, còn đánh đập chúng tôi nữa. Đến cuối cùng, chúng tôi chỉ đành chấp nhận thôi. May mà sau này, Tiểu Giang đã đoàn kết tất cả chúng tôi lại, cố gắng hết sức, mới giành được mảnh đất này từ tay tên Vương Béo. Lại còn có chuyện như vậy sao? Long gia có còn coi trọng Vương pháp nữa không? Tôi chỉ là một hạ nhân của Long gia, những chuyện khác tôi làm sao làm chủ được chứ? Thật sao? Vậy người lừa chúng tôi lúc đó là ai? Nếu không phải anh, bây giờ tất cả mọi người sao có thể đi đến bước đường này? Tô tiên sinh, chuyện này cứ giao cho đại đốc thương hội chúng tôi đi. Tôi sẽ lập tức đi tìm Long gia để nói chuyện. Nhất định sẽ cho Tô tiên sinh một câu trả lời thỏa đáng. Cổ tiên các tôi cũng nguyện giúp một tay. Lại có chuyện bất công như vậy, Ngự thần điện tôi nhất định sẽ cho Tô tiên sinh một câu trả lời thỏa đáng. Không cần, chuyện này cứ để ta tự mình giải quyết. Bây giờ đi tìm Long gia quá chậm. Cái ta muốn là giải quyết ngay lập tức. Làm gì? Ngài muốn làm gì? Cho cậu 10 phút, gọi Long gia đến đây giải quyết chuyện này. Nếu không, nợ của bọn họ sẽ đòi từ ông trước. Tôi chỉ là người làm công thôi. Tôi thật sự không có cách nào cả. Gọi hay không gọi, tôi thật sự không có cách nào. Đừng mà. Đừng đánh nữa. Tôi gọi. Bây giờ cho cậu cơ hội. Chỉ cần nói cho ta biết là ai thôi. Long thiếu. Ghi chú là Long thiếu. Tiểu tử, là mày tự tìm đấy. Chờ lát nữa Long thiếu đến, cho dù có những người này giúp đỡ thì có thể làm gì được. Tôi nói cho các người biết, dự án này là dành cho đại tế tự. Đắc tội đại tế tự, các người đừng ai hòng chạy thoát. Xem ra vận may của cậu không tốt lắm. Không ai nghe điện thoại cả. Sao lại thế? Ôi trời, Tô Giật này e rằng một võ giả bình thường không thể thắng nổi. Đừng nói là võ giả bình thường, cho dù là điện chủ nhà chúng ta cũng chưa chắc có được bản lĩnh này. Tô Giật, ngài ấy rõ ràng lợi hại như vậy, lại vì mình mà tự mình ra tay. Đừng mà. Tô tiên sinh, tôi không nên mạo phạm ngài. Tôi cũng không nên lừa gạt bọn họ. Tô tiên sinh, ngài tha cho tôi đi. Tôi đảm bảo tôi nguyện lấy ra tất cả tài sản của mình để bồi thường cho bọn họ. Tô tiên sinh, bây giờ mới biết hối hận sao? Muộn rồi. Nợ của bọn họ cứ lấy từ người ông trước. Tiểu tử dừng tay. Long thiếu, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Đúng là đồ phế vật. Chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong. Tiểu tử này không biết từ đâu chui ra, dựa vào cổ tiên các, đại đốc thương hội, còn có Ngự thần điện, là bọn họ gây sự với ngài. Thật sao? Còn có Ngự thần điện. Ngự thần điện được mệnh danh là thiên phủ vệ quốc của đại hạ. Không ngờ rằng hôm nay ngay cả điện chủ cũng xuất hiện ở đây, lại chỉ vì một thằng nhóc vô danh này. Ngô Tà, ông đúng là ngày càng hỗn xược.
Bây giờ đại đế tự đã đến, còn không mau chóng hành lễ. Trước mặt Tô tiên sinh, không ai trong số các người xứng đáng để tôi hành lễ. Tô tiên sinh là kẻ nào mà ngay cả đại tế tự cũng không xem trọng? Tô tiên sinh, không ngờ chúng ta lại gặp nhau nhanh như vậy. Đúng vậy, ta cũng không ngờ. Đại tế tự, hắn ta câm miệng. Tô tiên sinh là bạn của ta. Sự việc hôm nay chắc chắn có sự hiểu lầm nào đó. Ta cũng hy vọng Tô tiên sinh có thể nể mặt ta mà ngồi xuống bình tĩnh nói chuyện. Cái gì? Tên khốn này lại là bạn của đại tế tự? Vậy chẳng phải hôm nay mình gặp rắc rối lớn rồi sao? Tô Giật, ngài biết vị đại tế này sao? Lão gia, nghe nói đại tế tự là người thân cận bên cạnh trấn quốc, có duyên gặp một lần. Tiểu tử này đến cả đại tế tự cũng quen biết. Có vẻ như cậu ấy thực sự không đơn giản. Hôm nay chúng ta có hy vọng rồi. Quả không hổ là Tiểu Giang, tìm được một người bạn trai lợi hại như vậy. Không phải đâu. Tô tiên sinh, ngài nghĩ sao? Nể mặt ông. Vậy có phải ông cần giải thích cho ta biết, ông cho Long gia đến đây dùng bạo lực đuổi người dân ra khỏi nơi này là như thế nào? Dùng bạo lực đuổi người, chuyện này là sao? Lúc trước không phải ngài nói muốn tìm một nơi dựng lại một từ đường sao? Tôi đã chọn nơi này, nhưng tôi không hề sai khiến sử dụng bạo lực. Chắc chắn là do tên mập này làm. Không phải, bảo mày thương lượng bồi thường với họ, bao nhiêu tiền đều được. Nhưng mày có biết làm những điều như thế này là sự sỉ nhục đối với đại tế tự không? Đúng là đồ vô dụng, tôi sai rồi. Tô tiên sinh, tôi thực sự xin lỗi. Tất cả những điều này đều là việc ngu ngốc do cấp dưới của tôi làm. Tôi sẽ dạy cho chúng một bài học khi trở về, cũng sẽ đền bù khoản nhất định cho tất cả mọi người có mặt ở đây. Được thôi. Còn Long gia các người nữa, các người nợ họ mỗi người một căn nhà, cộng thêm tiền bồi thường trong những năm qua. Cậu phải trả lại cho họ mỗi người một căn nhà ở trung tâm thành phố, thêm 1 tỷ nữa. Chuyện này coi như xong. Cái gì? 1 tỷ? 1 tỷ đó? 1 tỷ? Tôi có nghe nhầm không, Lão Vương? Hình như không nhầm đâu. Còn có một căn nhà trong trung tâm thành phố. Đây là đế đô đó. Một ngôi nhà ở trung tâm thành phố ít nhất là 500 triệu. Còn thêm một ngôi nhà ở trung tâm thành phố nữa. Ngài điên rồi sao? Giá những ngôi nhà này cộng lại với nhau chỉ vài triệu thôi. Bây giờ ngài cho mỗi người họ 1 tỷ, cộng lại là hơn 10 tỷ đấy. Bọn họ xứng sao? Dựa vào đâu? Dựa vào việc họ được đồ tôn của ta che chở, cũng được ta che chở. Mày là cái thá gì? Mày nói gì thì là thế đó sao? Câm miệng. Không được vô lễ với Tô tiên sinh. Nhưng đại tế tự, hắn ta còn không coi ngài ra gì. Chúng ta việc gì phải nhường nhịn hắn? Ta đã nói rồi, Tô tiên sinh là bạn của ta. Ngươi không coi lời ta ra gì sao? Mọi việc đều tùy đại tế tự sắp xếp. Bồi thường thì không thành vấn đề, nhưng mỗi người 1,5 tỷ có phải hơi quá đáng rồi không? Quá đáng? Việc nhà họ Long làm thì không quá đáng sao? Cậu ta đã hủy hoại nhà cửa của họ. 1,5 tỷ là còn ít đấy. Hay đường đường là Long gia, ngay cả yêu cầu nhỏ này của ta cũng không đáp ứng được. Nếu đã như vậy thì làm theo lời Tô tiên sinh nói. Thật sao? Ta lấy nhân cách của đại tế tự ta ra đảm bảo. Nhất ngôn ký xuất, tứ mã nan truy. Chuyện ngày hôm nay cứ coi như ta và Tô tiên sinh chính thức kết bạn. Cuối cùng cũng đợi được ngày này rồi. Tô tiên sinh, cảm ơn cậu. Không cần, ta chỉ là đã đồng ý với hội trưởng của các người thôi. Tiểu Giang cảm ơn cháu nhé. Bác thấy Tô Giật này là người rất đáng tin cậy. Bác ủng hộ cháu, không phải như bác tưởng tượng đâu. Tô tiên sinh thấy sao? Như vậy đã hài lòng chưa? Được rồi, nếu không có việc gì nữa, các người có thể đi. Mày đừng quá đáng. Đại tế tự là người mà mày có thể tùy tiện sai bảo sao? Ta không được. Lẽ nào cậu được sao? Mày chán sống. Đủ rồi. Tô tiên sinh, nếu hiểu lầm đã được giải quyết, vậy chúng tôi cũng nên cáo từ. Trước khi tôi rời đi, muốn mời Tô tiên sinh 1 tuần sau chúng ta tụ họp một bữa ở khách sạn Thiên Phủ thế nào? Nếu không, có vẻ người bạn như tôi tiếp đãi ngài không chu đáo. Rất mong Tô tiên sinh nể mặt. Tô Giật, vậy thì 1 tuần sau gặp. Nhất ngôn vi định. Chúng ta đi thôi.
Tô Giật, ngài thật sự muốn đi sao? Tôi thấy đại tế tự đó, vừa nhìn đã biết không có ý tốt. Cô đang lo cho ta sao? Không có. Tôi là sợ ngài vì tôi mà bị thương. Đến lúc đó không biết ăn nói sao với sư tôn. Chỉ dựa vào bọn họ còn chưa làm gì được ta đâu. Bây giờ mọi việc cũng đã giải quyết xong rồi, chúng ta về nghỉ ngơi đi. Đúng vậy, nghỉ ngơi. Tiểu Tô, cháu đến nhà bác đi. Bác gái đích thân xuống bếp. Các cháu đều đến nhà bác đi. Chuyện hôm nay rất cảm ơn các cháu nhé. Không, đến chỗ tôi đi. Hôm nay nói gì thì nói cũng phải uống với Tiểu Tô một ly. Đến chỗ lão đi. Cậu đừng chê tôi già. Chúng ta đều là đàn ông mà. Không thích nghe mấy bà phụ nữ lải nhải. Đúng không? Thật sự không cần đâu. Đến nhà tôi đi. Hôm nay không làm phiền mọi người nữa. Chúng con đi trước. Đúng, không làm phiền hai vị nữa. Đến nhà chúng tôi, các người không hỏi ý kiến của ta sao? Hiện giờ cảnh giới của ta đã vững chắc. Nếu thật sự phải chiến đấu với tà thần, cũng có năng lực bảo vệ tốt cho họ. Trường Phong bái kiến lão gia. Chuyện điều tra thế nào rồi? Lão gia. Trấn Quốc. Ông ấy mất rồi. Cái gì? Mất rồi? Thẩm Thạch Phong không phải đã đích thân đi cứu chữa sao? Vâng. Vốn dĩ Thẩm Thạch Phong đã ổn định được bệnh tình của Trấn Quốc rồi, nhưng hôm nay đột nhiên bệnh tái phát, qua đời đột ngột, không có chút thời gian phản ứng nào. Sau khi nhận được tin tức, thần lập tức chạy đến bẩm báo với ngài. Hơn nữa lão gia, khoảng thời gian này thần vẫn luôn điều tra vị đại tế tự này. Đây là tài liệu thần thu thập được về ông ta. Vị đại tế tự này nhìn bề ngoài thì quang minh chính đại, nhưng trên thực tế ông ta dường như thông qua một thủ đoạn nào đó khống chế Trấn Quốc. Hơn nữa, ông ta có quan hệ mật thiết với Long Gia ở Đế Đô. Rất nhiều chuyện làm ăn mờ ám đều do Long Gia xử lý. Ngoài ra, ông ta dường như vẫn luôn âm thầm quan sát ngài. Hơn nữa đã phát hiện ra bí mật của ngài từ người Trấn Quốc. Lần này sự ra đi của Trấn Quốc chắc hẳn có liên quan đến ông ta. Ta biết ông ấy sống không còn bao lâu nữa, nhưng không ngờ ngày này lại đến nhanh như vậy. Đã điều tra ra quan hệ giữa hắn và tà thần chưa? Cái này thì chưa. Thần và lão Thạch chia ra điều tra. Từ sau hôm chia tay với ngài, chúng thần không gặp lại nữa. Sao vậy? Lão Thạch không về gặp ngài sao? Không hay rồi. Phá Thiên gặp nguy hiểm. Phá Thiên, ông nhất định đừng xảy ra chuyện gì nha. Thế nào rồi, tìm thấy chưa? Vẫn chưa, Tô tiên sinh. Chúng tôi đã cho người tìm kiếm khắp thành, nhưng không nhận được chút tin tức nào. Ngự thần điện chúng tôi cũng không có thu hoạch gì. Có phải ông ấy không còn ở Đế Đô nữa không? Không thể nào, không có lệnh của ta, ông ấy sẽ không tự ý rời đi. Huống hồ đêm qua ta đã tính ra kiếp nạn của ông ấy. Nhất định là đã gặp nguy hiểm rồi. Tìm cho ta. Lão gia. Bẩm lão gia, thần đã tìm thấy lão Thạch rồi. Không thể nào. Thần tìm thấy ở gần chỗ Trấn Quốc. Lúc tìm thấy, ông ấy đã không còn hơi thở nữa rồi. Trấn Quốc, lẽ nào lại là tên đại tế tự đó? Thần thấy không thể nào. Lão Thạch là tu vi thiên mạnh kỳ, chỉ là một đại tế tự phàm nhân, sao có thể là đối thủ của ông ấy được? Trừ phi sau lưng hắn là tà thần. Trong vòng một ngày mất đi hai người bạn thân. Tà thần, ta nhất định sẽ khiến người tan xương nát thịt, không được nhập luân hồi. Ý của ngài là ta sẽ đi báo thù? Lão gia, thần đi cùng ngài. Còn chúng tôi cũng muốn đi. Tôi đi cùng lão gia. Từ bây giờ trở đi, không ai trong số các ngươi được phép tham gia vào chuyện này nữa. Giao hết cho ta. Nhưng lão gia, ngài một mình đi đến đó, ngộ nhỡ bị gài bẫy thì sao? Muốn xử ta, bọn chúng có thể đến tìm ta thử xem. Trường Phong, Ngô Tả, các ngươi đều ở lại. Ta không muốn chuyện này lại có bất kỳ ai khác bị liên lụy. Các ngươi ở lại, ta sẽ yên tâm hơn một chút, chăm sóc tốt cho bọn họ. Nếu đã như vậy, chúng thần sẽ ở lại.
Lão gia, ngài nhất định phải cẩn thận. Nếu có bất kỳ yêu cầu gì, chúng thần sẽ đến hỗ trợ bất cứ lúc nào. Tiếp theo, đến lúc tính sổ rồi. Đại tế tự, ngươi sống thật thoải mái nhỉ? Tô Giật, ngài, sao ngài lại đến đây? Bữa cơm của chúng ta không phải là ngày mốt sao? Ta đến là để đòi nợ. Ta thân ở đâu? Tô tiên sinh, ta vẫn luôn xem ngài là bạn. Hôm nay ngài tìm ta, tại sao lại có vẻ hận thù như vậy đối với ta? Ngươi thật sự muốn kết bạn với ta, hay là tham lam sự trường sinh bất lão của ta? Tô tiên sinh, ngài hiểu lầm rồi. Ta tuyệt đối không dám. Không nói sao? Tưởng rằng ta không tìm được sao? Hôm nay cho dù ta có tổn hao thọ nguyên, cũng phải tìm ra hắn. Tô tiên sinh, ngài nghe tôi giải thích. Giữa chúng ta nhất định có hiểu lầm. Vẫn còn cứng miệng sao? Nói cho ta biết sự ra đi của Trấn Quốc có phải do ngươi làm không? Không phải ta. Tô tiên sinh, không phải ta, là người của Dược Vương Cốc. Dược Vương Cốc? Ngươi có ý gì? Ta không thở được nữa. Ngươi nói Dược Vương Cốc là có ý gì? Thật ra, chuyện này có nhiều ẩn tình. Nói mau, nếu không bây giờ ta sẽ xử ngươi. Được, ta nói, lão ra đi. Không phải do ta làm. Mặc dù ta luôn theo sát lão, nhưng sự ra đi của ông ấy quả thực là có người hãm hại. Yêu là do Thẩm Thạch Phong của Dược Vương Cốc hãm hại. Ta cũng mới điều tra gần đây mới biết được. Mặc dù ta là người chăm sóc ông ấy, nhưng từ trước đến nay, người điều trị cho ông ấy luôn là Dược Vương Cốc. Bọn họ mượn danh người chữa bệnh, cho ông ấy uống một loại đan dược. Nhìn bề ngoài thì có vẻ tốt cho bệnh tình của các chủ, nhưng thực chất lại là thứ càng uống sẽ khiến nội tạng bị ăn mòn gần hết. Ta dựa vào đâu mà tin ngươi? Ta có chứng cứ. Ta có chứng cứ. Ta vốn định trong bữa cơm ngày kia của chúng ta sẽ nói cho ngài biết chuyện này, không ngờ lại bị ngài hiểu lầm. Huyết tán tâm đan, loại đan dược làm máu tan và tim vỡ, hút cạn dương khí. Ngài biết sao? Ta đương nhiên biết. Trong đan thư ta tặng cho bọn họ có loại đan này, không ngờ lại dùng lên người của mình. Được lắm Thẩm Thạch Phong. Còn ngươi nữa, điều tra ta là có ý gì? Ngươi có quan hệ gì với Tà Thần? Ta điều tra ngài, thực ra là một ít thông tin ta biết được từ các chủ Trấn Quốc. Sau đó ta đối với sự trường sinh bất lão này có chút hứng thú, nhưng ta đối với ngài tuyệt đối không có ý đồ bất chính. Còn về Tà Thần mà ngài nói, ta thật sự không biết. Không biết? Chẳng lẽ nào không ổn rồi? Bọn họ gặp nguy hiểm. Alo, Long thiếu, cậu tranh thủ thời gian đi tra xem người của Dược Vương Cốc kia. Ôi trời, bớt nói nhảm đi. Nắm lấy cơ hội này, nói không chừng chúng ta có thể đạt được Thiên Vấn Đạo rồi. Mau đi ngay. Lão gia, chuyện này là sao vậy? Trường Phong đã phụ sự ủy thác của ngài rồi, đã không thể bảo vệ tốt cho mọi người. Lão gia, là do tôi vô năng. Người đó quá mạnh rồi. Không trách các ngươi. Các ngươi khoan hãy nói, ta trị thương cho các ngươi trước. Lão gia đừng quản chúng thần, mau đi cứu Giang tiểu thư đi. Mục tiêu của Tà Thần là cô ấy. Hắn muốn mạng của tất cả mọi người ở đế đô. Tô tiên sinh, bên này ta đã tra được tin tức rồi. Thẩm Thạch Phong của Dược Vương Cốc
vừa mới lên đường đi về phía ngoại ô phía nam thành phố. Thẩm Thạch Phong. Dược Vương Cốc. Được. Cảm ơn ngươi. Món ân tình này ta xin ghi nhớ. Được. Đại đạo từ bi, độ hóa kim thân. Đã hồi phục hoàn toàn rồi. Thực lực của lão gia đã đạt đến mức độ này rồi sao? Hy vọng lão gia mọi việc thuận lợi. Thẩm Thạch Phong. Tô tiên sinh không những đã cứu mạng ông, còn nâng đỡ ông như vậy. Vậy mà ông dám phản bội ngài ấy, ông sẽ không được yên ổn đâu. Nực cười. Hắn đối với ta thế nào? Lẽ nào cô còn rõ hơn ta sao? Thật sự cho rằng năm đó cứu mạng ta một lần là có thể tùy ý sai bảo ta, muốn làm gì thì làm sao? Dựa vào cái gì hắn vừa trở về chúng ta đều phải nghe lời hắn? Dựa vào cái gì? Vậy nếu như ban đầu không có Tô tiên sinh, ông sẽ có ngày hôm nay sao? Nực cười. Thẩm Thạch Phong ta có được thành tựu ngày hôm nay là dựa vào chính bản thân ta. Nếu phải phục tùng, vậy cũng phải là nhân vật lớn như Tà Thần. Tà Thần đại nhân. Lâu rồi không gặp. Gì mà lâu rồi không gặp? Ai vậy? Tôi không quen ông. Xem ra cô vẫn chưa tỉnh lại. Chúng ta từng là những người đồng đội tốt nhất. Đồng đội? Đúng vậy, nếu không phải vì cô, chúng ta từng cùng nhau hại người uống máu. Nếu không ta làm sao có thể trở thành Tà Thần? Tôi sao? Không. Xem ra cô vẫn chưa tỉnh lại. Để ta giúp cô một tay vậy. Huyết tế. Đây là thứ ta đặc biệt chuẩn bị cho cô. Tà linh huyết tế trận. Tà thần kiếm tỉnh lại đi. Hưng phấn lên đi. Hãy để chúng ta cùng nhau đi hại người. Tốt. Rất tốt. Có sự gia nhập của cô, ta sẽ càng tiến thêm một bước. Dù cho tên đó có dẫn theo 2 tên kia nữa, cũng không phải đối thủ của ta. Tiểu Giang. Tô lão gia. Thẩm Thạch Phong. Dám phản bội ta. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi, đền mạng cho Trấn Quốc và Phá Thiên. Tà thần đại nhân, cứu ta. Đừng sợ, có ta ở đây. Hắn không làm ngươi bị thương được đâu. Tô Giật, chúng ta lại gặp mặt rồi. Tà thần. Xem ra mấy nghìn năm phong ấn này không khiến ngươi suy ngẫm kỹ lưỡng nhỉ? Vừa mới trở về đã làm nhiều chuyện thương thiên hại lý như vậy. Ngươi còn dùng huyết tế. Loại huyết gọi hồn tiền kiếp thức tỉnh sát tâm đã ngủ. Ngươi không sợ bị trời phạt sao? Trời phạt? Ta chính là trời. Xử hắn cho ta. Tà thần kiếm một khi được thức tỉnh sẽ có năng lực diệt thần diệt tiên. Tô Giật, hôm nay ngươi chắc chắn không sống nổi. Tiểu tử ngươi ngủm chắc, sau này sẽ không còn ai có thể ra lệnh cho ta nữa. Tà thần kiếm, cô đang làm gì vậy? Còn không mau xử hắn đi. Diệt sạch. Tiểu Giang. Là ta. Cô mau tỉnh lại đi. Là ta. Tà thần kiếm, cô còn chờ gì nữa? Mau xử hắn cho ta. Tiểu Giang, ta biết đây không phải ý của cô. Tỉnh lại đi. Nghe lời ta. Mọi người vẫn đang chờ cô trở về đấy.
đáng ghét. Đồ vô dụng. Tâm ma khống hồn. Mở. Tô Giật, nạp mạng đi. Ta sẽ lấy mạng ngươi trước. 2000 năm rồi. Ngươi ngoài tâm địa độc ác hơn một chút. Sức mạnh chẳng tiến bộ chút nào cả. Không ngờ ngươi đã đạt đến nhập thần cảnh rồi. Khốn kiếp. Hôm nay ta nhất định phải hủy diệt ngươi hoàn toàn, để tế linh hồn trên trời của hai người bạn tốt của ta. Tà thần đại nhân, còn có người Thẩm Thạch Phong. Tô Giật, xin lỗi. Xin lỗi. Tất cả là do tôi hại ngài. Tiểu Giang, ta đã hút hết tất cả oán khí trong cơ thể cô về phía ta rồi. Từ nay về sau, cô cũng không cần lo lắng sợ hãi nữa. Đây cũng là do ngài chuẩn bị trước. Đây cũng là do ngài đã chuẩn bị sẵn từ trước sao? Tôi không muốn ngài ra đi. Không sao đâu. Từ lần đầu tiên ta gặp cô, ta đã biết cô là đại kiếp của ta. Nhưng tà thần không thể không diệt trừ. Cô hãy nhớ kỹ. Tâm thiện thì quang minh, tâm ác thì hắc ám. Thiện ác tự tại trong tâm mình. Tiếp theo, giao hết cho cô vậy. Tô Giật, Tô Giật, Tô Giật, Tô Giật. Ngài Tô Giật, chỉ dựa vào đồ yếu ớt như cô có thể làm gì được ta? Nếu hắn đã phá bỏ cấm chế của cô, vậy ta cũng không cần thiết phải giữ lại cô nữa. Các người xuống Hoàng Tuyền gặp nhau đi. Không thể nào. Các vị đã đến đông đủ rồi. Từ hôm nay trở đi, sẽ do tôi thay thế Tô Tiên Sinh tiếp tục trấn giữ nhân gian. Còn những di vật được Tô Tiên Sinh di tặng cho tôi cũng sẽ chia sẻ với mọi người. Mong các vị chỉ giáo nhiều hơn. Trong thời gian này, nếu có ý kiến khác, đều có thể nêu ra. Cổ tiên các chúng tôi nguyện tôn Giang tiểu thư làm chủ, luôn phục vụ Giang tiểu thư. Mong Giang tiểu thư đối đãi chân thành với chúng tôi. Đại đốc thương hội chúng tôi tôn Giang tiểu thư làm chủ. Ngự thần điện chúng tôi cũng nguyện tôn Giang tiểu thư làm chủ. Đại tế tự chúng tôi nguyện hết lòng vì Giang tiểu thư. Long gia chúng tôi cũng nguyện ý. Mong Giang tiểu thư đối đãi chân thành với chúng tôi. Được. Tôi nhất định không phụ sự phó thác của Tô Tiên Sinh. Tiên Sinh, mọi việc đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Cô vất vả rồi, cuối cùng cũng có thể nhàn rỗi một thời gian rồi. Đúng rồi, từ nay về sau, các người có thể gọi ta là Lâm Tiêu. Tô Giật.